Quý vị thân mến, khi đến tuổi trưởng thành, chắc chắn rằng chúng ta ai cũng có những lúc nhớ về những lúc mà nằm trong vòng tay yêu thương của mẹ, được mẹ ru. Và khi nhắc đến lời ru của mẹ thì Thúy Hạnh chợt nhớ đến câu hát mà khi chúng ta nghe thì không khỏi xót xa. Bây giờ mẹ nằm, lá đổ ngoài sân, lá đổ ngoài sân để ru mẹ ngủ. Mẹ ru con một đời để rồi khi nằm xuống chỉ còn những chiếc lá rơi ngoài sân kia ru mẹ. Và ngay sau đây, thưa quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục thưởng thức ca khúc Lời Mẹ Ru, sáng tác nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, trình bày ca sĩ Khánh Ngọc. Con đâu, con đâu, con đâu.
một mai con đã lớn khôn rồi, con thôi thơ ấu ý à, mẹ rời thật mau, mẹ rời chiêm bao, đời mẹ giúp con bao mọi mòn, nên lâu cũng mỏi mòn, bây giờ mẹ nằm là đổ ngoài sân. Ooh.